đợi từ sáng giờ. Cái này là tạo xong. Mình đến đây mình làm 2 lần này trước rồi. Đứng này. Đứng đây tập dậy. Bây giờ cái đá mà tôi chỉ gọi đi thấy ai đấy xe con cắt lấy ở bên của tôi đấy lái như lái ở này đẹp ăn đấy cái xe về nhà mà không về nhà cũng là từ chiều qua ấy thì đấy tôi lấy đi mấy cái chở người đóng chở thì phải đúng là đây em ai gì á đọc cái gì nhỉ con xe kia chở mấy chục cân đấy. Chạy xăng đây là máy này lấy từ máy gì
Đấy.